Đầu tiên khi mở máy lên ấy, thì chúng ta ấn vào chữ OK để cho nó chạy về gốc, chạy về gốc tọa độ ấy, hoặc là ấn on home này cho nó chạy về gốc tọa độ. Máy này thì sẽ có hai đầu, một đầu khoan và một đầu rotor. Ở đây nó có T1, T2 này. Đây, T1 là sử dụng đầu khoan, còn ấn vào T2 là sử dụng rotor. Rồi, thì, long là chế độ làm việc 3 bàn hoặc là chế độ làm việc 1 bàn. Bên đây này, ở phần parameter, chỗ này là điều chỉnh cái chiều khoan, ví dụ như cái lỗ 15 ấy, lỗ 15 nó dò thấy thì nó khoan bao nhiêu. Ở đây là 33, có thể 32, có thể điều chỉnh là 33 chẳng hạn. Ok. Đó, ví dụ 33 sâu quá muốn trừ đi 5 gem thì ấn vào dấu trừ, còn 322.5. Đấy là điều chỉnh cái chiều sâu của cam. Còn điều chỉnh chiều sâu của chốt ấy, ấn vào parameter này. Mật khẩu là 8033. Ok. Đấy, điều chỉnh đây cái độ sâu của wood deep, wood hole deep này là điều chỉnh độ sâu của cái chốt gỗ để là 10 hoặc là 15. Ok. Rồi, quay lại phần auto. Đầu tiên là chế độ scan mode mà chỗ này để là no đi chẳng hạn, ba chỗ này để một đỏ thì nó sẽ khoan thế này này. Rồi, quay xuống dưới. Nó sẽ khoan, chỉ mình khoan hai lỗ này thôi. Khoan hai lỗ này thôi. Rồi, tiếp xuống dưới quay thay cắt đây. Để sang màu xanh này, wood hole này thì nó sẽ khoan hai lỗ này, cộng thêm khoan hai lỗ cam, cộng thêm hai lỗ chốt ở bên trong. Ở bên này ấy, thì đặt sang màu hole wood này, hell wood này thì nó sẽ khoan ở đây này, khoan ở đây và hai lỗ chốt bên ngoài. Thường người ta không sử dụng chức năng đó. Ở đây no center, no hole center ấy, bật cái chức năng này lên ấy, thì nó sẽ ở đây nó sẽ khoan thôi hai lỗ ở đây và nó sẽ khoan thêm một lỗ ở giữa ở đây nữa. Đây. Ở cái chế độ no hole center nó sẽ khoan một lỗ chốt ở trung tâm, tắt đi thì nó sẽ không khoan. Còn ở dưới này để no hole wood ấy là nó không khoan. Cái chế độ giữa này nó áp dụng cho những cái tấm ván ấy mà có 3 lỗ trở lên. Ở đây thì có 2 lỗ thôi. Ở đây thì nó có 2 lỗ thôi, nhưng có 3 lỗ trở lên ấy thì cái lỗ ở giữa này nó có thể chốt ở bên trái hoặc là chốt ở bên phải. Thì mở lên có thể chọn led hole wood là cái lỗ ở bên trái, còn right hole wood là lỗ ở bên phải, còn chu hole là cả hai lỗ hai bên luôn. Chế độ này người ta cũng tắt đi. Xong cái chế độ scan mode này người ta hay sử dụng cái này. Đấy, dùng dao T1 thì dùng, mà dùng dao T2 thì dùng. Thường khoan người ta dùng dao T1, còn chạy rãnh người ta dùng dao T2. Đây thì dùng dao T1, chế độ bin hole. Bin hole là chế độ khoan điểm mù. Đây, chú ý độ sâu cần khoan này. Đây là cái khoan ở 3 bàn hay là khoan 1 bàn. Palaset thì đầu tiên cái mục này là cái mục folder, mình có thể xóa hoặc là sửa hoặc là loát thêm vào đều được. Còn ở bên ví dụ nêu một cái mới là full Vico 1. Ok. Rồi, cái mục này chưa có gì thì chúng ta ấn add này. Đó, đây là cái điểm bắt đầu, điểm đầu tiên. Ví dụ như 50. 50. Ok. Rồi, điểm add là điểm thứ hai, cứ add càng nhiều bao nhiêu cũng được. Ví dụ như là 100. Ok.
add thêm 150. Ok rồi, add thêm cái 250 nữa rồi. Ok, để sửa nó thì ấn vào Add Data này, Add Data để sửa, ví dụ sửa thành 220 này. Ok, ok, Add Data sửa. Còn để xóa, để không muốn lỗ này thì kích vào cái bất kỳ cái nào thì xóa đi, ấn delete slot xóa đi là có thể xóa được. Rồi, bây giờ chạy 3 lỗ này. Ok, ấn start nó chạy. Được chưa, bắt đầu. Rồi đến chế độ make slot đấy. Chú ý chế độ make slot này thì với cái máy này thì có 2 đầu, thì chúng ta sẽ chuyển về đây này, chúng ta sẽ chọn cái dao T2 để chạy. Cái dao T2 là nó gắn mũi rotor, còn dao T1 thì gắn mũi khoan thì không chạy rãnh được. Make slot. Rồi ở đây có chế độ chạy 1 bàn là về chế độ chạy 3 bàn. Rồi ở đây là set. Đây là chế độ slot sum ấy, là chế độ chạy những cái lệnh mà mình cài đặt. Còn slot on là chạy toàn bộ những cái toàn bộ cái chiều dài của tấm ván trên ngay mặt bàn đấy. Rồi slot set, slot sum set là cài đặt cái thư mục ở bên đây, là thư mục tạo thư mục mới, rồi sửa tên, xóa thư mục. Bên này là ví dụ xóa cái này đi, xóa delete. Rồi thêm vào ở đây add. Đây là start post là cái điểm bắt đầu, ví dụ là 20 đi. Điểm length chiều dài đấy, từ 20 đến 100 đi chẳng hạn. Ok. Rồi đây là cái số bát ăn, số bát ví dụ 2 bát thì ăn 2 lần. Ok. Tiếp tục thêm nữa thì ấn vào start post, ví dụ 120. Chiều dài ví dụ 120 đến 180 chẳng hạn. Rồi một bát, một bát. Ok. Rồi chú ý cái chỗ này là slot speed là cái tốc độ chạy là 1m10 là 1m trên phút đấy. Còn slot deep là cái độ sâu. Slot diameter là cái đường kính của dao phay, thì ghi vào đây, nhập cái đường kính vào đây rồi ấn ok. Chúng ta sẽ đưa ván vào, ấn nút đây rồi nó có thể chạy được. Để được 3 mét, 4 mét. Rồi tiếp tục là chế độ barcode, là in mã quét mã ấy, thì đây Panaset loát chương trình vào trong này, rồi loát mở cái này ra, cắm loát chương trình vào rồi quét mã vạch, nó sẽ lấy cái mã vạch ra trên này, rồi ấn start nó sẽ có thể chạy được. Rồi hold slot nghĩa là cái chế độ mà kết hợp giữa khoan và chạy rãnh. Đây cái này long bass là cũng chế độ làm việc 1 bàn 3 bàn này. Rồi Panaset bên này là cái thư mục, ví dụ 1 2 3 này. Đó, ở thư mục nào, ví dụ thư mục số 1 ở đây. Hold deep là cái độ sâu cần khoan. Slot deep là cái độ sâu mà cần chạy rãnh. Slot speed ấy là cái tốc độ mà chạy, tốc độ chạy 50 thôi. Ok. Rồi slot diameter là cái đường kính của dao phay. Ở bên đây là những cái lỗ, ví dụ như xóa đi đã.
Rồi chúng ta ấn vào add này, add là thêm, nó có thêm lỗ pin, thêm lỗ hoặc là thêm rãnh. Đầu tiên là mình thêm lỗ trước đi, thêm lỗ ví dụ như start port là 50. Ok rồi, add thêm một cái lỗ nữa ở vị trí 70 chẳng hạn. Ok, thêm một lỗ nữa ở vị trí 100 chẳng hạn. Ok rồi, add tiếp, thêm rãnh, make slot là thêm rãnh. Rãnh thì nó có điểm bắt đầu của rãnh, ví dụ như 50. Ok, điểm bắt đầu, điểm kết thúc nó dịch sai, điểm kết thúc 100. Ở đây là cái số bát ăn, ví dụ như là 2 bát. Ok. Đấy. Rồi chúng ta vào ok này, có thể ấn start là nó chạy. Rồi, tiếp tục đây là cái chế độ inversible, là cái chế độ mà quét từ ngoài vào này, quét từ ngoài thì cái này chế độ kết hợp cả hai Panaset này và chỗ Panaset. Ở đây là offset hai cái tọa độ đầu với đuôi thôi, giống nhau được. Còn đây là horn number, là khoan thì dùng dao số 1 này. Đấy, chạy rãnh thì dùng dao số 2 này. Đây là start offset, đây từ điểm đầu vào offset là 50, khoan một lỗ này. Đấy là end offset là điểm cuối vào 50, khoan một lỗ. Rồi hole deep là độ sâu khoan. Hole deep là độ sâu khoan. Slot deep là cái tốc độ chạy rãnh. Max slot deep là chạy tối đa được 5 mm thôi, chạy tối đa mỗi lần 50 mm. Rồi cái bên này offset là cũng là 50 này. Bên này hole cao này là chạy 2 bát. Còn hole deep này là cái khoảng cách từ chốt gỗ với từ khoảng cách 50 này đến chốt gỗ, từ 50 đến chốt gỗ. Rồi slot deep là cái khoảng cách chạy rãnh, độ sâu chạy rãnh. Rồi ấn vào ok này. Rồi, chạy. Đấy là chạy mình mỗi quan thôi. Nếu mà muốn kết hợp chạy cả mỗi quan, cả mỗi tay thì ấn vào đây, ấn vào tiếp 2 này, cho tiếp 1. Đấy rồi. Ấn vào quan trước.